Mình đã dự định đi Lào khoảng 7 năm nay rồi, nhưng vì nhiều lý do khác nhau nên cứ hoãn mãi. Để ra sân bay ở thành phố Hồ Chí Minh, mình đi xe buýt 152 từ trung tâm thành phố. Em gửi tiền hai vé cũng được, tùy. Giá vé 5.000 đồng, thuộc dạng rẻ nhất để ra sân bay luôn. Tuyến này được dùng khá nhiều vì ổn định, đi thẳng và tránh được sự khó đoán của giao thông. Thị thực đã được làm trực tuyến trước khi khởi hành, giá 52 đô la, có hiệu lực 30 ngày. Thị thực làm tại cửa khẩu bên sân bay ở Lào cũng có thể 40 đô la. Nhưng mình nghe là có thể gặp khó khăn nếu tờ tiền không mới, không đẹp, nên mình đăng ký thị thực trực tuyến hơn một tuần trước cho nó xong. Chuyến bay của mình quá cảnh ở sân bay mới của Phnom Penh, sân bay quốc tế Tây Trổ là sân bay mới hoạt động, rất hiện đại. Từ đó mình nói chuyến bay tiếp theo tới Viêng Chăn. Xuống sân bay quốc tế Techo, Phnom Penh. Bây giờ là 5 giờ 43 phút chiều giờ địa phương. And your window shade is open. Mình đến Viêng Chăn vào buổi tối. Thưa quý khách, máy bay chúng ta vừa hạ cánh xuống sân bay quốc tế Hoa Thay. Cảm ơn chị nhiều nhé, chào chị. Trong phần 1 của loạt 3 video phượt ở Lào, chúng ta cùng khám phá thủ đô Viêng Chăn, rồi phần 2 và phần 3 đi Luang Prabang và Vang Vieng. Hãy đăng ký theo dõi kênh của mình nhé. Hello. Hi. $7. You can go now. 100,000 kip. Okay. That's $5. Yeah, all $5. Bạn hãy nhớ điều này, mua SIM ngay ở sân bay luôn. Mình đã mắc sai lầm là không làm vậy vì quen ở Việt Nam, nơi mà bạn có thể mua SIM gần như ở khắp mọi nơi. Nhưng ở đây thì khác, ít nhất là ở Viêng Chăn, chuyện không đơn giản như vậy. Mình hỏi ở khách sạn, cửa hàng, thậm chí cả người đi đường, không ai biết mua SIM ở đâu cả. Đấy các bạn thấy, một phòng 430.000 đồng một đêm ở Viêng Chăn, Lào. Được đấy, chỉ cần ngủ thôi. Mai đi tham quan xem cả thành phố luôn. Mình có thể đổi tiền ở khách sạn hoặc ra ngân hàng, nhưng mình đã tìm được một thứ tiện hơn rất nhiều. Máy đổi tiền tự động. Convert the precaution. Insert the banknotes. Nó có thể đổi cả tiền Việt Nam đấy. Vị trí của nó ở phần miêu tả nhé. Please take banknotes will. Ta-da! Please take the banknotes. Tiếp theo mình muốn tới công ty viễn thông mua SIM mà không biết bắt taxi kiểu gì. Please take the banknotes. Rồi mình thấy một bảng hiểu song ngữ trên một tòa nhà kiểu cổ, kiểu thể thuộc địa. Nhìn giống văn phòng hội và có dòng chữ Hội người Việt Nam tại Viêng Chăn. Một anh trong đó giúp mình rất nhiều, còn gọi taxi đến trụ sở Lào Telecom giúp mình. Hello, do you mind if I record? No? Okay, no problem. Sang bước 3, tìm xe máy và tìm được một chỗ thuê xe gần trụ sở viễn thông. I want like a semi-automatic, Yes, like a Wave, yeah? For one day. one day is 200,000. 200,000, that's okay with me. Yeah. Mình sẽ để vị trí ở đây vì khá hữu ích nếu bạn đi theo tuyến tương tự. Alright, let me try a little, I'll be back. Ở đó có nhiều xe tay ga, chủ yếu là xe tự động. Nhưng mình muốn xe số bán tự động. Chỗ thứ hai, tiệm Traverser Motorbike Rental. Đấy các bạn. Nói chuyện rất thoải mái, gần giống như đang nói chuyện với người Việt. Nhưng chỉ khác là vì nói chuyện bằng tiếng Anh. Người Lào nói chung rất tử tế và cũng khiêm tốn, nhẹ nhàng. Mình đã chọn một cái xe khoảng 115 hoặc 125 phân khối, không nhớ chính xác, nhưng cảm giác giống Honda Future 125 của mình. Giá 8 đô la một ngày, rất hợp lý. Một điều cần biết là cách tính thời gian thuê xe ở Lào thường sẽ là chu kỳ 24 giờ cố định. Nghĩa là nếu bạn thuê lúc 8 giờ sáng thì sẽ phải trả lại lúc 8 giờ sáng hôm sau, hoặc kiểu 12 giờ đến 12 giờ. Nhưng nếu bạn muốn thời gian ngắn hơn, như 8 giờ sáng đến 5 giờ chiều cùng ngày, họ cũng có thể điều chỉnh giá theo đó.
Giờ mình đã có tiền địa phương rồi, có SIM, có bản đồ Google và quan trọng nhất là có hai bánh. Lúc đó mình thật sự cảm thấy rất vui. Cuối cùng mình đã sẵn sàng khám phá Viêng Chăn một cách đúng nghĩa. Nói một chút về Lào nhé. Lào là một quốc gia không giáp biển ở Đông Nam Á, giáp với Việt Nam, Campuchia, Thái Lan, Myanmar và Trung Quốc. Dân số khoảng 7,5 triệu người và diện tích khoảng 236.800 km2, khá tương đồng với Rumani, quê mình, chỉ chênh lệch nhau chưa đến 2.000 km2. Một chi tiết rất hay đối với mình. Trước khi đến đây, mình có nghe vài người nói rằng thủ đô này không có nhiều thứ để làm. Nhưng mình nghĩ còn tùy bạn đang tìm gì. Với mình khá thích lịch sử, tượng đài và những nơi có ý nghĩa, nên mình thấy một ngày là hơi ngắn. Nếu bạn có thời gian, mình nghĩ nên dành ít nhất một ngày trọn vẹn cho thủ đô, hoặc 2 ngày nếu lịch trình ở Lào cho phép. Tức là đừng bỏ nơi khác như Luang Prabang hoặc Vang Vieng nhé. Ở thủ đô mình đã qua được 5 điểm tham quan chính. Điểm đầu tiên và có lẽ nổi tiếng nhất là biểu tượng của thủ đô Pattusai. Nó cách khu du lịch chính và khách sạn của mình khoảng 2 km. Đi tới đó cực kỳ dễ. Nó nằm trên một trong những đại lộ trung tâm của Viêng Chăn. Cứ chạy thẳng là thấy, gần như không thể làm. Và khi đến Pattusai, nó nổi bật ngay lập tức. Người ta thường gọi là cổng chiến thắng, và nó rất giống Khải Hoàn Môn ở Paris. Điều này không phải ngẫu nhiên. Hello. Can I ask you, where can I park the motorbike to visit? Here? Parking? Nó được xây từ năm 1957 đến 1968, trong giai đoạn Lào đang xây dựng bản sắc quốc gia sau khi giành độc lập. Công trình được xây để tưởng nhớ những người đã chiến đấu vì độc lập của đất nước. Điều thú vị là nhìn từ xa thì mang phong cách châu Âu, nhưng khi đến gần thì bạn sẽ thấy rõ các chi tiết Lào, họa tiết Phật giáo, hình tượng thần thoại và hoa văn truyền thống được chạm khắc trên công trình. Ngày nay, đây là một trong những biểu tượng nổi bật nhất của thủ đô, và bạn cũng có thể đi vào bên trong và leo lên trên để ngắm toàn cảnh thành phố. Hello, parking for the park? Yeah. Khi mình đến Pattusai, ấn tượng đầu tiên của mình là thật sự vừa tò mò vừa hào hứng. Đây là kiểu công trình bạn đã thấy trên ảnh rồi, nhưng khi đứng trước nó thì cảm giác khác hẳn. Nó có hiện diện rất rõ, ngay cả từ xa. Hello. Do you mind the camera? Is it okay? It's fine. Can we see? Vé vào cửa khoảng 30.000 kip, khá tiêu chuẩn ở Lào. Hầu hết các công trình, bảo tàng và điểm tham quan đều nằm trong mức đó, khoảng 1 đến $1.50. Khi mình vào bên trong, mình nhận ra có một số khu đang được sửa chữa. Họ đang nâng cấp nên lúc đó bên trong chưa hoàn chỉnh và không quá ấn tượng. Nhưng mình cũng không bận tâm, vì mục tiêu chính là lên trên. Mình đi chậm, vòng quanh toàn bộ cấu trúc, khám phá từng mặt,
cảm giác giống như một quảng trường trên cao, nơi bạn có thể từ từ ngắm thành phố từ nhiều góc. Nhưng có một thứ mình chưa nghĩ nhiều, đó là cái việc nắng. Nó cực kỳ chói, gần như không bóng râm, nên kính râm là thứ rất cần. Mình thì lại quên mất để ở khách sạn. Mình thực sự hơi khó chịu vì chuyện đó, nhất là vì bạn có thể thấy trong vài cảnh cận mình nheo mắt khá nhiều. Ở Viêng Chăn có Pathusai khiến mình nghĩ đến Khải Hoàn Môn ở Paris, nhưng mang chi tiết văn hóa Lào. Còn ở Bucharest, thủ đô của Romania của mình, cũng có Khải Hoàn Môn thật, gọi là Arcul de Triunf. Khi đi xuống dưới Pathusai rồi bước ra, có một khoảnh khắc rất là hay là bạn dừng lại và nhìn lên. Ở đó mát hơn, có bóng râm và bạn bắt đầu thấy rõ toàn bộ chi tiết của công trình này. Mà nó đẹp thật. Mình quay lại khách sạn để lấy áo vì trời quá nắng. Viêng Chăn là thủ đô và cũng là thành phố lớn nhất của Lào, nằm bên bờ sông Mekong, đối diện với Thái Lan. Dù là thủ đô, Viêng Chăn có nhịp sống khá yên bình và thư thái, khác hẳn sự nhộn nhịp thường thấy ở nhiều thành phố lớn trong khu vực Đông Nam Á. Nhưng con đường rộng rãi, các ngôi chùa cổ kính và bầu không khí thanh bình đã tạo nên nét đặc trưng riêng của thành phố này. Lịch sử của Viêng Chăn kéo dài hơn nhiều thế kỷ. Vào năm 1563, vua Setthathirath quyết định rời kinh đô của vương quốc Lan Sang từ Luang Prabang về đây. Từ đó, Viêng Chăn trở thành một trung tâm chính trị, văn hóa và tôn giáo quan trọng của người Lào. Tuy nhiên, thành phố cũng trải qua nhiều biến động lịch sử. Đầu thế kỷ 19, Viêng Chăn bị tàn phá nặng nề trong các cuộc chiến với Siem, tức Thái Lan ngày nay. Sau đó, Lào trở thành một phần của Liên bang Đông Dương thuộc Pháp, và dấu ấn kiến trúc Pháp vẫn còn hiện diện ở một số khu vực trong thành phố này.
Ngoài các di tích lịch sử, Viêng Chăn còn nổi tiếng với những ngôi chùa đẹp, các khu chợ đêm sôi động và những quán cà phê ven sông Mekong, nơi du khách có thể ngắm cảnh hoàng hôn tuyệt đẹp. Ngày nay, Viêng Chăn là trung tâm chính trị, kinh tế và văn hóa của Lào, đồng thời là điểm đến hấp dẫn đối với du khách muốn khám phá lịch sử, văn hóa và vẻ đẹp thanh bình của đất nước Triệu Voi, Lan Sang, tên cổ xưa của đất nước này. Trên đường đi mình có qua nhanh hội người Việt tại Viêng Chăn. Mình chỉ muốn nói lời cảm ơn một lần nữa với mọi người ở đó. Mình cảm ơn họ đàng hoàng vì tất cả sự giúp đỡ trước đó. Đặc biệt là lúc mình hoàn toàn bị kẹt, họ đã giúp mình xử lý mọi thứ. Đấy các bạn, một phòng $17 ở Viêng Chăn, Lào. Không có nhiều thời gian ở đây, chỉ có một ngày. Cho nên phòng có toilet, có phòng tắm, bình nước nóng. Cho các bạn xem ban công nữa. Không gian thư giãn ở đây. Phía kia ban đêm là chợ đêm to lắm. Tiếp theo, mình đi tới một nơi chắc chắn phải qua, Pha That Luang, hay còn gọi là Tháp Vàng của Lào. Pha That Luang là một trong những biểu tượng quốc gia quan trọng nhất, bạn sẽ thấy hình ảnh của nó ở khắp nơi. Đây cũng là một trong những địa danh nổi bật của Viêng Chăn, nhưng mang phong cách rất khác so với Pattusai. Nó cách Pattusai khoảng 2,5 km và cách khu du lịch chính của thành phố này khoảng 4,5 km. Đường đi từ trung tâm khá thẳng và dễ, nên khi đã có xe máy rồi thì đi tới đó rất đơn giản. Chuyến đi thực sự là một trong những phần mình thích nhất trong ngày.
Khi chạy xe quanh Viêng Chăn, điều gây ấn tượng nhất với mình ngay lập tức là thành phố này rất thoáng. Đường chân trời gần như hoàn toàn phẳng, rất ít nhà cao tầng, tạo cảm giác yên bình và trải ngang. Các tòa nhà cách xa nhau và nhịp sống chậm hơn so với Việt Nam nhiều. Giao thông ở đây cực kỳ nhẹ nhàng. So với Việt Nam nơi mình quen với sự đông đúc và hỗn loạn có kiểm soát, thì cảm giác ở đây gần như không thật, giống như đang chạy xe trong một phiên bản rất yên tĩnh và thư giãn của một thành phố Việt Nam gần như trống hơn hẳn. Khi mình đến Pha That Luang, việc tìm chỗ đỗ xe ban đầu không rõ ràng lắm. Biển chỉ dẫn không nhiều, nên mình hỏi một cô bé bán đồ lưu niệm gần đó xem có thể để xe ở đó không. Cháu nói được nên mình để xe cạnh quầy của họ. Hồ Thammasapha là một công trình Phật giáo nổi bật nằm gần khu vực That Luang ở Viêng Chăn. Được xây dựng vào năm 2010 nhân dịp kỷ niệm 450 năm ngày thành lập thủ đô Viêng Chăn. Nơi đây là trụ sở của Giáo hội Phật giáo Lào. Với kiến trúc đồ sộ, mái chùa nhiều tầng và các chi tiết trang trí tinh xảo, Hồ Thammasapha vừa là trung tâm tôn giáo quan trọng, vừa là điểm tham quan thu hút du khách khi đến thủ đô Lào. Về mặt lịch sử, That Luang là một trong những công trình tôn giáo quan trọng nhất của đất nước.
Hello. Is the camera okay? Okay. 30? Yeah. Vé vào khoảng 30.000 kip, giống như hầu hết các điểm tham quan ở Lào. Người ta tin rằng nó được xây dựng vào thế kỷ 16, thời vua Setthathirath năm 1566, và đã được trùng tu nhiều lần sau đó, đặc biệt là sau các giai đoạn hư hại và bỏ hoang qua nhiều thế kỷ. Mình không cần mua đồ gì thật, nhưng ủng hộ mấy cháu. Hello. You sell this for 150? Okay. Yeah. Stop for you. Thank you. Goodbye. Tiếp theo, mình đi bảo tàng lịch sử quân đội nhân dân Lào, cách đó chỉ khoảng 1 km. Cuộc chiến tranh mà trên quốc tế nhiều người gọi là chiến tranh Việt Nam thì trong khu vực thường gọi là chiến tranh chống Mỹ hoặc chiến tranh Mỹ tại Việt Nam và Đông Nam Á. Nguồn gốc của nó bắt đầu từ khi Pháp rút khỏi Đông Dương sau chiến tranh Đông Dương thứ nhất. Sau thất bại ở Điện Biên Phủ năm 1954, Pháp rút khỏi Dự An những năm 1950. Hiệp định Geneva dự kiến chia tạm thời Việt Nam ở vĩ tuyến 17 với kế hoạch bầu cử thống nhất, nhưng các cuộc bầu cử đó bị từ chối bởi chính quyền ngụy ở miền Nam, khiến Việt Nam bị chia cắt Bắc Nam lâu và dẫn tới chiến tranh kéo dài, leo thang. Nhiều người không biết xung đột không chỉ giới hạn ở Việt Nam. Toàn bộ khu vực Việt Nam, Lào và Campuchia bị liên kết chặt chẽ về địa lý và chính trị. Một yếu tố quan trọng là đường mòn Hồ Chí Minh, mạng lưới tiếp tế phức tạp chảy qua Lào và Campuchia để đưa quân và hàng vào miền Nam. Đây là một trong những lý do chính khiến Lào bị cuốn sâu vào cuộc chiến, dù về mặt chính thức là trung lập. Hello. Can I see the museum? How much is it? 100 for one. 100. Yes. Ooh. Okay. And I have one hour. 1 hour for 30. Okay. Okay. Thank you.
Can I go up there? Yes. Yeah, thank you. Lúc đó, Lào trở thành mục tiêu của một trong những chiến dịch ném bom bí mật lớn nhất lịch sử. Mỹ tiến hành các chiến dịch không quân quy mô lớn ở Lào nhằm phá đường mòn Hồ Chí Minh, dù Lào không phải chiến trường được tuyên bố chính thức. Đây thường gọi là cuộc chiến bí mật ở Lào. Tổng cộng có hàng triệu quả bom được thả xuống khắp đất nước. Một tỷ lệ lớn là bom chùm, chia ra nhiều bom nhỏ hơn và chạy rộng trên diện tích lớn. Vấn đề chính là rất nhiều trong số đó không nổ. Cho đến hôm nay, bom chưa nổ, tiếng Anh gọi là UXO, vẫn là vấn đề nghiêm trọng ở Lào, gây thương vong nhiều năm sau chiến tranh, đặc biệt ở vùng nông thôn. Di sản này cũng ảnh hưởng rất thực tế đến việc phát triển đất nước. Nhiều khu đất phải được rà phá và kiểm tra trước khi sử dụng, làm chậm xây dựng, nông nghiệp và mở rộng hạ tầng cũng như du lịch. Vì vậy, Lào cũng bị ảnh hưởng rất sâu và theo nhiều cách. Đây là quốc gia bị ném bom nhiều nhất thế giới, bình quân đầu người, nhưng ít được nhắc đến. Lịch sử thật sự rất tàn khốc, nhưng mình không bao giờ thấy chán khi tìm hiểu. Mình luôn muốn biết thêm chi tiết, thêm bối cảnh, thêm sự kết nối. Và việc đến bảo tàng thực sự là một trải nghiệm rất đáng giá sau tất cả những gì mình đã đọc ở khu vực này. Sau một ngày dài và khi mặt trời bắt đầu lặn, mình quyết định đi về phía sông Mekong để nghỉ ngơi. Mình đã tìm một quán cà phê Homsa cách bảo tàng khoảng 9 km. Trên đường đi, bạn sẽ dần tiến gần khu vực sông, và sông Mekong cũng là ranh giới tự nhiên giữa Lào và Thái Lan, với Thái Lan ở ngay bên kia bên trái.
xứ Lào là xứ chùa. Tổng cộng Lào có hơn 1.400 ngôi chùa. Cũng có chùa Việt Nam đấy. Theo báo Nhân dân, chùa Bàng Long ở thủ đô Viêng Chăn là một trong những ngôi chùa lớn nhất của người Việt Nam tại Lào. Từ hàng chục năm nay, chùa luôn tổ chức các hoạt động lễ giáo nhằm quy tụ bà con, tăng ni, Phật tử có các hoạt động hướng về đất nước cũng như tăng cường tình đoàn kết, gắn bó cộng đồng. Viêng Chăn là động lực thúc đẩy sự thay đổi kinh tế ở Lào. Trong những năm gần đây, thành phố đã có tốc độ phát triển kinh tế nhanh chóng từ nguồn vốn đầu tư nước ngoài. Thành phố Viêng Chăn trong tiếng Lào là Nakhon Luang Viêng Chăn, trong đó Nakhon là thành phố, Luang là chính hoặc lớn. Trong đó phần thủ đô Viêng Chăn trong tiếng Lào gọi là Kamphaeng Nakhon Viêng Chăn. Nghĩa của Viêng Chăn là thành phố Chăn trong tiếng Lào.
excuse me, do you know a cafe here? The cafe? Hamsa, yeah? Here? Ah, okay. Where do I park my bike? Here, thank you. Thank you. So I heard you have a Mekong view? Upstairs, yeah. Okay, thank you. Can I order a coffee? Okay, Americano please with ice. Okay. Yeah. I pay now or pay later? Just pay now. Đây là kiểu nơi bạn có thể ngồi xuống, chậm lại mọi thứ và nghỉ ngơi sau một ngày dài chạy xe. Thật sự rất nên tới đây uống cà phê lúc hoàng hôn, một khoảnh khắc rất đúng sau cả ngày di chuyển. Mình quay về khách sạn Mekong Riverside vào cuối buổi chiều. Kế hoạch thì đơn giản thôi, nghỉ một chút để nạp lại năng lượng, rồi lại đi tiếp một vòng chạy đêm để xem thành phố sau khi trời tối nó như thế nào. Có một chi tiết rất quan trọng mà có lẽ nhiều bạn đang thắc mắc. Trong khá nhiều đoạn của video này, nhìn qua thì có vẻ như mình đang đi ngược chiều đúng không?
Nếu để ý những mũi tên màu trắng sơn trên mặt đường, các bạn sẽ thấy ở nhiều chỗ chúng chỉ hướng ngược lại với hướng mình đang chạy. Nhưng thực ra hoàn toàn không phải như vậy nhé. Dù ở quê hương của mình là Romania hoặc ở Việt Nam, nơi mà mình đang sinh sống, hay ở bất kỳ quốc gia nào khác, mình luôn có nguyên tắc là phải tôn trọng luật pháp địa phương, đặc biệt là luật giao thông. Rất nhiều tai nạn xảy ra chỉ vì mọi người không tuân thủ quy định, và đó là điều mình luôn luôn tránh. Trong suốt thời gian ở Viêng Chăn, mình luôn quan sát kỹ các biển báo giao thông chính thức bên đường và làm theo đúng chỉ dẫn. Mình cũng nhìn dòng xe xung quanh. Nếu có hàng chục chiếc xe ô tô đều đi cùng một hướng thì rõ ràng không thể nào tất cả đều đang đi sai được, đúng không? Với cả ban đầu mình cũng không chắc chắn nên đã hỏi người dân địa phương về việc này để xác nhận. Đúng, những mũi tên màu trắng trên mặt đường nó hơi bị lộn xộn. Thực tế là Viêng Chăn đang phát triển rất nhanh. Ở một số khu vực, tổ chức giao thông đã thay đổi nhưng những mũi tên cũ sơn trên mặt đường vẫn còn đó và chưa được xóa hoặc cập nhật. Vì vậy, đôi khi chúng có thể gây hiểu lầm. Điều quan trọng nhất là làm theo các biển báo giao thông hiện tại bạn nhé. Nếu biển báo cho phép đi theo một hướng nhất định và các phương tiện khác cũng đang lưu thông theo hướng đó thì bạn hoàn toàn đang đi đúng. Cho dù một mũi tên cũ trên mặt đường có vẻ như đang chỉ ngược lại.
Nếu ban ngày ở Viêng Chăn là kiểu yên bình, thư giãn, thì ban đêm có thể là một bầu không khí hoàn toàn khác và mình cũng muốn thấy nó. Mình lại chạy ra đại lộ chính quanh Pathusai rồi từ từ quay về phía khách sạn. Nhưng tuyến đường lớn quanh trung tâm vẫn đủ ánh sáng và chút nhịp sống để chạy xe rất ổn, đặc biệt là sau khi mặt trời lặn. Rồi mình quay về, kết thúc ngày bằng 2 bánh xe, lặng lẽ đi xuyên qua thành phố lần cuối.
Sau cả một ngày chạy xe cũng đến lúc gửi xe lại và đi bộ một chút. Mình đi xuống khu chợ đêm ngay cạnh sông Mekong ở Viêng Chăn. Khu này về đêm có cảm giác hơi khác, giống như một khu phố cũ hơn, đường rộng, lát gạch khá thoáng và đi bộ rất dễ chịu. Mình không hẳn gọi nó là khu phố cổ, nhưng nó có cảm giác hơi truyền thống và đời sống hơn so với các đại lộ chính. Dọc bờ sông là khu chợ đêm với khá nhiều thứ diễn ra. Cửa hàng nhỏ, quần áo, đồ lưu niệm, quầy ăn uống và đủ loại hoạt động. Thật ra mình cũng không có ý định mua sắm gì, nên chỉ đi dạo qua để cảm nhận không khí thôi. Tiếp đó là khu chợ đêm đồ ăn, nơi có rất nhiều món địa phương và đồ ăn vặt. Mình cũng muốn thử gì đó, nhưng lúc đó mình không thật sự muốn ngồi khám phá thực đơn tiếng Lào. Nhất là vì cũng đã muộn rồi và sáng hôm sau mình phải dậy sớm. One of these. 45, yeah. Okay. Vì mình vẫn còn 2 ngôi chùa nữa trước khi bắt tàu đi Luang Prabang, nên mình chọn cách đơn giản thôi. Mình ăn mì Ý, không hẳn là món địa phương nhưng cũng ổn. Và thêm một lý sinh tô kiểu Lào rất ngon. Hello, I'm back. So I'll take a melon, please. Melon? Yeah, thank you. Lúc đó không phải để ăn uống cầu kỳ gì cả, chỉ là nạp nhanh chút năng lượng trước ngày hôm sau. Sáng hôm sau, mình dậy sớm vì phải trả xe lúc 10 giờ sáng. Trước khi dậy Viêng Chăn, mình vẫn còn 2 nơi muốn tham quan. Điểm đầu tiên là ngôi chùa cổ Wat Sisaket. Cả hai nơi đều khá gần trung tâm thành phố, không xa khách sạn của mình và chỉ hơi lệch khỏi đại lộ chính dẫn về Patusai. Wat Sisaket được xem là một trong những ngôi chùa cổ còn tồn tại lâu đời nhất ở Viêng Chăn, ban đầu được xây dựng vào năm 1818 dưới thời vua Anovong. Mốc thời gian này quan trọng vì đây là một trong số rất ít công trình còn sót lại sau sự tàn phá lớn của thành phố vào năm 1828, khi xung đột Xiêm-Lào khiến phần lớn Viêng Chăn bị phá hủy hoặc hư hại nặng. Trong khi phần lớn thành phố sau đó được xây dựng lại, Wat Sisaket vẫn đứng vững, và đó là lý do lớn khiến nơi này mang giá trị lịch sử rất quan trọng đến hôm nay. Điều khiến nơi này đặc biệt hơn nữa cũng không chỉ là một nơi tôn giáo, mà còn giống như một dạng lưu trữ lịch sử, một trong số ít những liên kết vật lý còn lại của thành phố thời tiền hiện đại. Sau đó là một trong những địa điểm tâm linh quan trọng nhất ở Viêng Chăn và có danh tiếng rất lớn trong dân địa phương như một nơi cầu bình an và may mắn.
Bên trong khuôn viên có một công trình linh thiêng chính, thường được gọi là cột trụ thành phố hoặc cột bảo hộ. Đây chính là thứ mình tới để xem. Hello. Mình không dành quá nhiều thời gian đi quanh toàn bộ khu chùa. Mình chủ yếu tập trung vào khu đền chính, khu cột trụ, vì đó là thứ đã thu hút mình từ hôm trước khi đi ngang qua nhiều lần. Điều làm Wat Simuan nổi bật hơn nữa không chỉ là bản thân ngôi đền, mà là mọi thứ xung quanh đó. Mình nghe thấy tiếng trẻ con hát. Rồi cũng đến lúc di chuyển tiếp, mình thu dọn đồ, nói lời tạm biệt với người chủ thân thiện ở Mekong Riverside Hotel và đi trả xe trước khi rời Viêng Chăn. Mình sẽ giới thiệu cho các bạn một cái chỗ cửa hàng để thuê xe máy các loại có thể tốt nhất. Mình đã thuê xe một ngày ở đây tính theo 24 tiếng, đúng 24 tiếng chứ không phải trong một ngày tháng đâu. Xe của mình rất tốt, 110 phân khối và giá 24 tiếng là $8, khoảng 170.000 kịp Lào. Chủ cửa hàng cũng rất là nhiệt tình và giúp đỡ mình và rất thân thiện và rất là thẳng thắn. Các chính sách thì cô ấy nói rõ ràng từ đầu. Nó cũng rất gần công ty Lào Telecom mà bạn phải mua SIM ấy. Ở Lào rất là khó để mua SIM điện thoại như ở Việt Nam. Các cửa hàng điện thoại ở thành phố này không bán đâu, phải ra Lào Telecom và nó rất là gần chỗ này để tìm bạn mua SIM rồi ra đây là hợp lý. Quá trình trả xe diễn ra rất suôn sẻ. Cô chủ cửa hàng rất chuyên nghiệp và thân thiện, mọi thứ được xử lý nhanh gọn. Đây các bạn, chỗ này thuê xe giá rất là ổn và xe rất là ổn. Mình thuê xe này của Ấn Độ, các loại xe này của Ấn Độ nhưng mà nó rất giống Honda Việt Nam. Người ta chuyên nghiệp lắm, có cả phân khối lớn này. Cô ấy còn gọi taxi giúp mình. Mình chào tạm biệt rồi lên đường ra ga. Hello. Và rồi một chuyện bất ngờ xảy ra, một trong những khoảnh khắc buồn cười nhất cả chuyến đi. Ban đầu trong taxi thì mọi thứ vẫn bình thường, chào hỏi đơn giản rồi không nói gì nữa. Nhưng rồi đang đi trong dòng xe, có một người tham gia giao thông phía trước mắc lỗi, lái xe ẩu. Và bất ngờ, ngay giữa tình huống đó, anh tài xế xe của mình lại nói một câu tức giận bằng tiếng Việt. Đi taxi ở Lào mà gặp một anh tài xế nói tiếng Việt. Anh tên là gì? Thon. Trước mình nghe ở Lào thì có nhiều người biết tiếng Việt, nhưng mà bây giờ mới gặp, hay quá. Xe ô tô em thấy cũng nhiều nhưng mà xe máy ít lắm. Ít xe máy so với Việt Nam. Việt Nam xe đạp nó nhiều không? Xe đạp đấy. Xe đạp xe máy đấy nhiều, xe đạp đấy nhiều á. Vâng. Cả hai. Cả ô tô
cũng nhiều. Việt Nam các loại phương tiện đường nhiều. Để đường Việt Nam là đẹp. Đường thì đẹp. Để tôi Việt Nam hơi nhiều lắm. Vâng, nhiều lắm. Tắc đường nhiều. Viên Chăn này thấy tắc đường ít thôi. Nhẹ thôi, nhẹ nhàng. Nhẹ thôi. Vâng. Nhẹ nhiều. Còn Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh có tắc đường nhiều lắm. Hôm qua em lái xe máy ở Viên Chăn này rất thoải mái. Ở Việt Nam thì phải cẩn thận. Phải cẩn thận, không an toàn lắm vì nhiều xe. Thằng Lao nói không có ké. Thằng Việt Nam nó có ké. Vâng, nhiều lắm đấy. Ồn ào lắm. Vâng, ở đây yên tĩnh. Rồi. Thằng Lao không có. Lái xe lung tung này không có. Việt Nam nó Việt Nam thì vẫn còn nhiều lắm. Ga này 4 năm, 3-4 năm. Đó là chuyện đấy. Xuống ở đây cũng được. Đó, không có được. Không sao cả. Không có tiếng. Vâng, em hiểu. Ui. Anh có WhatsApp không? Có WhatsApp? Có không? Ok, rồi. Tức là anh cài WhatsApp. Cổng 8 là của Việt Nam. Có gì alo anh. Cảm ơn anh nhé. Chào anh. Và đây là ga tàu cao tốc. Cuối cùng mình cũng tới được ga đường sắt Lào Trung mới ở Viêng Chăn. Đây là một phần của tuyến đường sắt Lào Trung khổng lồ từ Côn Minh ở Trung Quốc chạy thẳng xuống Viêng Chăn. Riêng trong lãnh thổ Lào, tuyến này dài khoảng 414 km, cắt xuyên qua núi non, sông suối và những khu vực hẻo lánh trước đây rất khó di chuyển. Hello. Is it okay if I record? Yeah. Ví dụ, quãng đường từ Viêng Chăn đến Luang Prabang dài Here? khoảng Okay. 340 km nếu đi thẳng. Trước khi có tuyến đường sắt này, cùng hành trình đó phải mất khoảng 8 đến 10 tiếng đi đường bộ. Giờ đây chỉ còn khoảng 2 đến 2 tiếng rưỡi trên tàu cao tốc này. Hello. So now what should I do? 11. Around 11 here. Okay. Well, can I? You just show your This. QR code. So I can put the passport away now, yeah? Okay. Thank you very much. Đối với mình, nhà ga gây ấn tượng lắm. Nó giống như một trung tâm giao thông hiện đại ở một quốc gia phát triển hơn nhiều. Vé được đặt hoàn toàn bằng ứng dụng chính thức. Quy trình rất đơn giản. Chỉ cần đặt tới nơi quét vé và đi. Hãy kiểm tra phần miêu tả để hiểu hơn. Tàu này có thể đạt tốc độ gần 200 km/h. Tốc độ xuất hiện trên màn hình mỗi lúc. Giá vé cũng khá hợp lý, thường khoảng 15 đến 20 đô la tùy hạng ghế. Nó sạch, hiệu quả và bất ngờ là rất yên. Mọi thứ vận hành trơn tru, không có rối rắm, không có hỗn loạn, chỉ là một hệ thống rất mượt từ đầu đến cuối. Đó là một chuyến đi rất yên bình qua Lào. Mình dành phần lớn thời gian chỉ để quan sát qua cửa sổ. Cảm ơn các bạn đã xem. Hãy đăng ký, thích, bình luận và chia sẻ video nhé. Theo dõi Mihai Travel Vlog. Tập tiếp theo sẽ là Luang Prabang, cực kỳ ấn tượng.